Disney Star xin kính chào tất cả các bạn. Mình đang có mặt tại Muji đây. Và sản phẩm hôm nay mình muốn giới thiệu cho tất cả các bạn, đó là một loại kem dưỡng ẩm của Muji mà vừa về nước ngày hôm qua luôn ạ. Đó là em dưỡng ẩm này. Tất cả đều là các thành phần tự nhiên từ các loại cây trồng trong nước Nhật, không chứa tạo màu, không hương liệu tổng hợp và cũng không cồn nha các bạn. Các bạn quan tâm tới sản phẩm thì liên hệ với Hisa nhé, nằm ở số 182 Nguyễn Xuyến, Tân Quý, Tân Phú, Thành phố Hồ Chí Minh ạ. Xin chào tất cả các bạn. Và như được giới thiệu thì cái dòng skincare này của Muji thì được sử dụng nguồn nước là của Iwatakken, tỉnh Iwata của Nhật Bản nha. Được chiết xuất từ các thành phần tự nhiên như là ô liu nè, lô hội nè, chiết xuất lá trà xanh, hoa cúc, vân vân, toàn là các thành phần tự nhiên để làm nên một cái sự dưỡng ẩm tuyệt vời cho da nha.